Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Bà Nội Emily. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn móc một cái nát cam như thế này nhé. Các bạn có thể dùng làm bông tai này, hoặc là làm cái móc treo chìa khóa, hoặc các bạn dùng để làm trang trí rất là xinh này. Bây giờ chúng ta chuẩn bị kim móc, kéo bấm và len hoặc sợi tùy ý. Hôm nay mình sử dụng kim móc với cái đầu là 3.0 mm và sử dụng sợi len kích cỡ 2 mm. Các bạn cần chọn sợi và kim móc cho phù hợp nhé. Bây giờ chúng ta sử dụng màu trắng để móc cái phần nõi này trước này. Các bạn cầm sợi lên tay, quấn quanh vào hai ngón tay một vòng, kẹp ngón út lại. Các bạn đưa cây kim qua vòng tròn trên ngón tay, kéo cái sợi, rồi móc vào đây một mũi móc đầu tiên. Mũi này chúng ta chưa được tính. Các bạn cầm cái sợi dây dư rút bớt cho vòng tròn nhỏ lại. Bây giờ mình móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 2 3 4 5 6 mũi. Các bạn kéo rút cho vòng tròn bên trong nhỏ bớt nhé. Đừng kéo chặt quá. Bây giờ chúng ta đưa kim qua hai cái sợi dây len là ở cái mũi đầu tiên đấy. Đi qua hai cái sợi dây như thế này. Các bạn cầm cái sợi dây bên dưới kéo cho vòng tròn nhỏ bớt. Chuẩn bị lên hàng thứ hai, các bạn dùng sợi màu vàng để kéo một mũi móc trượt. Kéo qua hai sợi dây, kéo tiếp một sợi dây còn lại. Bây giờ chúng ta dùng dây màu trắng kéo chặt cho cái mũi móc cuối cùng này nó chặt lại. Các bạn đưa lên trên, rồi đưa tiếp hai cái sợi thừa còn lại lên trên cái dây cần móc. Bây giờ chúng ta mới kéo và rút một mũi. Các bạn móc thêm vào cái chân mũi đầu tiên này 2 mũi móc đơn chung vào một chân nhé. Mũi này chúng ta vẫn chưa tính. Chúng ta móc thêm 2 mũi tiếp theo chung vào một chân. 1 2. Vừa móc các bạn vừa kẹp cái sợi dây dư vào và chúng ta móc cùng để giấu sợi đi. Tiếp tục cho mũi thứ hai chúng ta cũng móc 2 mũi đơn chung vào một chân. Và ở hàng dưới chúng ta có 6 mũi. Thì hàng trên mình móc xong sẽ được 12 mũi móc. Móc xong được 12 cái mũi móc, các bạn đi qua hai cái sợi dây len như thế này, rồi kéo qua, rút một mũi móc trượt. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái hàng móc thứ hai với cái sợi dây màu vàng. Các bạn cắt cái chỉ thừa đi nhé. Lên trên chúng ta móc một mũi móc xích, móc vào chân mũi móc xích một mũi móc đơn. Sang mũi thứ hai chúng ta móc 2 mũi đơn chung vào một chân.
Mũi tiếp theo, móc 1 mũi đơn. Mũi thứ hai chúng ta lại móc 2 mũi đơn chung vào một chân. Và cứ như vậy các bạn móc vòng quanh cho hết cái hàng móc này nhé. Móc xong hàng móc này chúng ta sẽ được 18 cái mũi móc đơn. Để kết hàng chúng ta kéo một mũi móc trượt đi qua 2 cái sợi dây len như thế này. Kéo qua hết. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái hàng móc tiếp theo. Bây giờ lên hàng chúng ta lại sử dụng mũi móc xích. Móc vào chân mũi móc xích 1 mũi móc đơn. Ở cái hàng móc này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc để cho nó không thành cái cạnh nhé. Cái mũi tiếp theo này chúng ta tăng mũi ngay này. Chúng ta móc 2 mũi đơn chung vào một chân nhé. Sau đó chúng ta móc 1 đơn này, 2 đơn này. Và mũi thứ 3 chúng ta lại tăng mũi nhé, móc 2 đơn chung chân. Và cứ như vậy các bạn móc cho hết cái hàng móc này, 1 2 mũi thứ 3 móc 2 đơn chung chân. Và cứ thế các bạn đếm cho hết hàng móc. 1 này, 2 này. Rồi đến mũi thứ 3 móc 2 đơn chung chân. Khi móc đến mũi cuối, chúng ta lại kết hàng bằng một mũi móc trượt ở đây nhé. Đi qua 2 cái sợi dây len này. Thay vì dùng cái sợi màu vàng thì bây giờ chúng ta sử dụng sợi màu trắng nhé. Các bạn kéo cái sợi dây màu trắng đi qua 2 sợi dây, qua sợi dây còn lại. Cầm sợi dây màu vàng kéo cho mũi cuối chặt lại. Các bạn đưa mấy cái sợi dây dư lên trên cái sợi dây chúng ta cần móc. Bây giờ móc vào đây một mũi. Sau mũi móc xích là một mũi móc đơn ngay bên cạnh chân mũi móc xích. Vừa móc các bạn vừa kẹp sợi dây thừa vào. Mũi tiếp theo là 2 mũi móc đơn chung vào một chân. Sau đó các bạn lại móc 3 mũi móc đơn rồi đến một mũi tăng nhé. 1 2 3. Sau 3 mũi đơn lại là một mũi tăng. Mũi tăng là 2 mũi đơn chung vào một chân. Và cứ như vậy các bạn móc cho hết hàng móc nhé.
Các bạn không kẹp cái sợi màu vàng này vào móc cùng nhé. Chúng ta để riêng ra để chốc chúng ta móc thêm một hàng nữa. Mình đã móc đến mũi cuối của hàng móc. Rút dài mũi cuối. Đưa kim vào cái mũi móc đầu tiên của hàng móc. Kéo cái sợi len qua. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái hàng móc với cái dây màu trắng. Lên hàng móc tiếp theo thì mình lại dùng màu vàng nhé. Các bạn đưa kim vào cái sợi dây vừa rồi. Kéo cho cái mũi chặt lại. Bây giờ chúng ta dùng cái sợi dây màu vàng ấy, chúng ta kéo một mũi. Sau đó móc vào chân cái mũi móc. Ở hàng dưới một mũi móc đơn. Và mũi tiếp theo chúng ta lại móc một mũi móc đơn. Ở hàng móc này chúng ta vẫn tăng 6 mũi cho cả hàng nhé. Và các bạn cứ chia đều ra. Bây giờ mình móc 3 mũi móc đơn rồi lại tăng một mũi. Sau đó chúng ta lại móc 4 mũi đơn rồi lại tăng một mũi cho hết hàng nhé. Cách móc này khiến cho cái vòng tròn của mình không bị cạnh. Các bạn cứ móc đi nhé. Khi móc đến mũi cuối, các bạn móc thêm một mũi dưới chân cái mũi đầu tiên của hàng móc. Kéo một mũi móc trượt để kết hàng. Các bạn rút sợi cắt chỉ đi nhé. Bây giờ mình sử dụng cái sợi dây màu trắng nhỏ hơn để làm gân cho cái lát cam. Ở cái phần này thì các bạn có thể sử dụng kim móc hoặc kim khâu đều được.
Vậy là mình đã hoàn thành xong cái lát cam. Chia sẻ của mình đến đây là hết rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Các bạn có gặp khó khăn gì khi móc cứ viết vào phần bình luận, mình sẽ giải đáp sớm giúp các bạn nhé. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn những chia sẻ tiếp theo từ mình. Xin chào.